Xin chào anh em, sau một thời gian mình trải nghiệm và sử dụng hai app tài chính là FinHay và Tích.Cóp, đồng thời mình thử nạp 1 tỷ đồng vào hai app trên để xem sự vận hành và sự thực có đúng như trên quảng cáo hay không. Sau khi tìm hiểu tất cả các thông tin cũng như bỏ ra một số tiền lớn để trải nghiệm hai app thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em một số các quan điểm như sau. Đầu tiên mình xin nói qua cho anh em nào ít theo dõi về thị trường đầu tư tài chính. FinHay và Tích.Cóp là hai ứng dụng đầu tư tích lũy tiết kiệm trên nền tảng công nghệ 4.0, tức là anh em có thể gửi đầu tư vào app một số tiền nhỏ chỉ khoảng 50.000 đồng và anh em được hưởng mức lợi nhuận cao hơn rất nhiều lần so với gửi tiền vào ngân hàng. Mình chia sẻ với anh em ở hai góc độ như sau. Thứ nhất đó là mức độ uy tín và pháp lý. So sánh giữa FinHay và Tích.Cóp có một số điểm anh em cần quan tâm khi sử dụng app như sau. Về mức độ bảo mật thông tin, FinHay thì có Security Socket Layer, bảo mật hệ thống cổng công nghệ bởi CMC và DMZ phòng tránh tấn công. Còn bên Tích.Cóp thì có ISO 27001 PCI DSS Zero Trust. Về mức độ uy tín, bên FinHay được bảo kê bởi Công ty Quản lý Quỹ Thiên Việt và ngân hàng BIDV, còn bên Tích.Cóp Media Access Security và FPT Capital. Câu hỏi quan trọng nhất cũng là câu hỏi nhiều người suy nghĩ nhất là nếu FinHay và Tích.Cóp sập phá sản thì anh em có lấy lại được tiền không và lấy của ai? Câu trả lời của mình là lấy lại được. Trên website của FinHay cũng nói rất rõ rằng FinHay không giữ tiền của người dùng cũng như không trực tiếp thực hiện việc đầu tư. Khi FinHay phá sản, FinHay không thể và không có quyền sử dụng tài sản của người dùng để bù đắp cho bất kỳ tổn thất nghĩa vụ tài chính nào. Có nghĩa là tiền của mình thì họ sẽ không được phép dùng. Trong trường hợp FinHay phá sản, người dùng có thể liên hệ với đơn vị quản lý đầu tư để yêu cầu hoàn trả lại tài sản theo đúng quy định của pháp luật. Tức là ở đây là Công ty Quản lý Quỹ Thiên Việt và ngân hàng BIDV sẽ hoàn trả lại tiền cho mình nếu FinHay phá sản. Còn bên Tích.Cóp thì sao? Trên website của Tích.Cóp cũng nói rất rõ rằng tài sản của khách hàng sẽ luôn được đầu tư và lưu ký tại các tổ chức tài chính. Khi Tích.Cóp phá sản, Tích.Cóp sẽ không được phép sử dụng các tài sản của khách hàng vốn đang được quản lý tại các tổ chức tài chính để thực hiện các nghĩa vụ nợ của công ty, nghĩa là họ sẽ không bao giờ động đến tiền của anh em để trả nợ cho công ty hay các vấn đề tài chính liên quan đến công ty gì cả. Tức là tiền của mình và tiền của công ty là hai khoản tiền tách biệt nhau. Nếu Tích.Cóp phá sản thì họ chỉ mất số tiền của họ, còn tiền của anh em thì vẫn được an toàn. Các khách hàng của Tích.Cóp hoàn toàn có thể lấy lại được tiền đã gửi vào Tích.Cóp. Tích.Cóp sẽ dùng hết khả năng của mình để kết nối giữa khách hàng tới các tổ chức tài chính giúp đẩy nhanh quá trình thu hồi tiền. Nghĩa là ở đây Tích.Cóp sập thì anh em có thể lấy lại được tiền bằng việc qua bên Media Access Security và FPT Capital để có thể đòi lại được tiền của anh em. Về KOL cũng như là người nổi tiếng quảng cáo, bên FinHay chúng ta có Sắc Hưng đứng ra để quảng cáo cho FinHay, ít nhất là anh em cũng đã thấy được 2 lần quảng cáo rồi. Còn bên Tích.Cóp chúng ta có Sắc Bình quảng cáo cho bên Tích.Cóp. Một startup bắt nguồn từ những ý tưởng, mà ý tưởng muốn thành hiện thực phải có những con người. Với mình, founder của một startup rất quan trọng. Họ có thể phát triển được sản phẩm, gọi vốn, xây dựng được công ty, có chiến lược chiếm được thị trường hay không là phụ thuộc vào founder và đội ngũ lãnh đạo. Với FinHay thì founder là Nghiêm Xuân Huy được nhắc đến khá nhiều trên truyền thông. Anh đã có background về tài chính, đi học ở Úc, làm việc trong lĩnh vực tài chính và sau đó về Việt Nam lập ra FinHay. Với Tích.Cóp thì là sản phẩm của công ty Technap, công ty chuyên về công nghệ và các sản phẩm giải trí. Trên website của Tích.Cóp thì mình chưa thấy cái thông tin về đội ngũ lãnh đạo. Như vậy thì xét về mức độ bảo mật cũng như là uy tín thì mình nghĩ ở đây thì cũng là 1/9 1/10 rồi. Tuy nhiên cũng có một điểm nữa để anh em ta lưu ý, đó là thời gian thành lập. Nếu anh em nào quan tâm chắc hẳn đã biết FinHay ra đời lâu hơn Tích.Cóp khá là lâu rồi. FinHay là năm 2017, do đó cộng đồng người sử dụng FinHay ở trên Facebook nó cũng tương đối là lớn, lên đến hơn 145.000 thành viên. Còn bên Tích.Cóp là năm 2020, do đó cộng đồng người sử dụng Tích.Cóp ở trên Facebook nó hiện tại chỉ hơn 45.000 thành viên.
Đó là về mặt pháp lý cũng như là giấy tờ. Vậy trên mặt trải nghiệm thực tế với một số tiền 1 tỷ đồng của mình bỏ ra cũng tương đối lớn thì mặt trải nghiệm về lãi suất về hai app này như thế nào thì chúng ta cùng xem tiếp sự so sánh giữa FinHay và Tích.Corp. Thời gian nạp tiền vào tài khoản của app, đối với FinHay mình phải mất trên 1 giờ thì tiền của mình từ tài khoản ngân hàng mới chuyển được vào tài khoản của FinHay. Còn trên Tích.Corp mình chỉ mất khoảng 1 phút thì tiền của mình đã từ tài khoản ngân hàng đã chuyển vào tài khoản của Tích.Corp rồi, rất là nhanh. Về phần trăm lãi suất không kỳ hạn nạp rút bất kỳ lúc nào, đối với FinHay mình chỉ được 4,4% trên 1 năm, còn đối với Tích.Corp thì mình được 5,5% trên 1 năm. Về tính lãi kép thì FinHay từ 3 đến 6 ngày, nghĩa là 3 đến 6 ngày tiền lãi sẽ được cộng với tiền gốc, tổng số tiền này sẽ được tính lãi cho ngày tiếp theo. Đối với Tích.Corp thì theo từng ngày, nghĩa là cứ qua 1 ngày tiền lãi sẽ được cộng với tiền gốc để tính lãi cho các ngày tiếp theo. Mình thấy chưa có một ngân hàng hay một app tài chính nào có thể làm được điều này cả. Còn nói về tiền lãi gửi vào app 1 tỷ đồng của mình sau 7 ngày thì bên FinHay mình kiếm được 767.030 đồng, còn bên Tích.Corp tất nhiên rồi, nó cao hơn là mình kiếm được 1.055.240 đồng. Tính ra tiền lãi của mình sau 7 ngày mình gửi vào Tích.Corp nó đã cao hơn FinHay 30% rồi. Về phần phí, FinHay thì mình mất 220.000 đồng tiền phí. Đấy là khi mình đã nạp ngay 1 tỷ đồng vào app và mình đã nhảy một phát lên thành viên vàng. Còn bên Tích.Corp thì mình hoàn toàn miễn phí. Tuy nhiên khi mình rút tiền ra thì mất khoảng trả thuế là 50.000 đồng. Về thời gian rút tiền về ngân hàng thì bên FinHay mình mất khoảng tầm 1 giờ đồng hồ thì mình mới có thể rút tiền từ tài khoản của app về tài khoản của ngân hàng. Còn bên Tích.Corp chỉ mất khoảng 5 phút là tiền của mình từ tài khoản của Tích.Corp đã về tài khoản của ngân hàng rồi, rất là nhanh. Ngoài ra chúng ta cũng phải so sánh và đánh giá thêm một mặt nữa là do bên FinHay ra đời tương đối lâu rồi, lên ngoài phần gửi tiết kiệm, đầu tư, chúng ta còn có đầu tư vàng online, mua bảo hiểm, đầu tư chứng khoán. Bên Tích.Corp do mới phát triển được hơn 1 năm nên chúng ta chỉ có 2 sản phẩm chính, đó là tiền gửi tiết kiệm và đầu tư. Tuy nhiên để nói về giao diện thì mình thấy giao diện của Tích.Corp tương đối là trực quan và dễ dùng hơn FinHay. Còn FinHay thì nhiều danh mục, phân loại phức tạp và nhiều tính năng kết hợp. Đó là tất cả những gì mình biết về FinHay và Tích.Corp. Anh em cũng có thể trải nghiệm các phần gửi tiết kiệm cũng như là đầu tư giống mình với số vốn chỉ từ 50.000 đồng mà thôi, rất là nhỏ để bắt đầu những dự định lớn hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các anh em trong những clip lần sau.